Anything you say, Doc. Whatever you say. NANI?! What's the matter with you? Bring your car up here and I'll open the gate for you. I'm sticking here. Huh? Dr. Freeman, wait! We'll come with you. With you here, Dr. Freeman, we can finally make some headway. Dr. Freeman? Okay, okay. Come with me. I still don't want to. Hey you! Hey you! Hey you! NANI?! I'm gonna be sick. I still don't want to. Hey, it's me. Open the door. I can't believe this day is... Nope. Oh no! Here come the hacks! Lenny! Huh? Let's get a move on! We've got to clear out before they target us. Nope. I am scared! Someone help! NANI?! We thought you were here to help. We thought you were here to help. Oh no! No! It's splitting! Hey! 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 JD! No! NANI?! What's the matter with you? Huh? Thank you! Thank you! Goodbye. Goodbye. Huh? This is no time to be wandering around. I got it. Oh no!
going on? You must die! Oh, pretty please! Is kien! Oh no! Sao thế nhỉ nhỏ? Tôi vừa mơ thấy ác mộng. Ui giời, tưởng cái gì yếu đuối thế, đi chơi không? Tôi buồn ngủ lắm. Được ngày nghỉ cuối tuần, nay đi ngủ. Kệ tôi. Thế thôi, mình đi nhà đen. Cậu thích đi đâu? Tôi thích đi biển. Tôi thích núi hơn. Đi biển sướng hơn, biển ngắm gái. Cậu chẳng biết gì. Đi núi cao thích hơn đi biển. Sao thích bằng đi núi được? Đi biển sướng hơn. Cậu đi trước đi, tôi đi vệ sinh tí đã. Tôi đi chồng tôi rồi nhá. Đen, có chuyện gì vậy? Đen! Is kien! Kien! Tốt lắm, ngươi có thể nghỉ ngơi. Vẫn còn một tên nữa thì phải. Dạ đúng thưa ngài. Nó là nhiệt đó, tôi biết nhà nó. Người nhiệt đã đến lúc tuyệt chủng. I'm gonna pump you full of lead. Chỉ còn mỗi phòng này thôi. Oh man,
biết chúng ta đến đây rồi cho mất không? Không thể nào. Thằng nhện đen nhện cam đã chết, không thể về báo tin được. Nó chỉ vẫn quẩn đây thôi. Không thể nào. Đi đi mày. Nhện đen, nhện cam. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. Dạ, thưa ngài. Đã giết được hết bọn người nhện chưa? Dạ, có sót thằng nhện đỏ. Bây giờ đàn em của mày đâu? Đàn em bị giết hết rồi. Vô dụng. Tao nuôi chúng mày bao lâu này mà có mỗi việc đấy cũng không làm được. Thưa ngài, bây giờ phải làm sao? Ở đây nguy hiểm, rút khỏi đây đã rồi tính. Nhện đen, nhện cam, tôi sẽ trả thù được các bạn. What? Chúng mày ra đây, tao muốn tính sổ của bọn mày. Trả lại vàng cho tao, trả lại cho tao. Thù này nhất định tao sẽ trả. Chúng mày ở đây đấy. Đồng tử, đây là loại súng gì vậy? Khẩu súng này sẽ hủy diệt toàn bộ thế giới. Mày hãy nhìn đi. Lũ zombie này sẽ đi làm việc đó. Đi thôi. Yes, sir. What a box! Zombie!
kinh ấy. Help me. Hey, you! Cảnh sát! Hey, you! Siêu nhân! Tại sao lại có nhiều zombie như thế này? Chắc chắn là tên bác sĩ bệnh hoạn kia đã làm ra việc này. Siêu nhân đỏ, cố lọ phần bên đấy, ôm lại bên này. Chúng ta không ăn thua, để tôi. Siêu nhân, chúng ta đi thôi, phải tìm hang ổ của tên bác sĩ. Ok. Doctor, bọn người nhận là siêu nhân đã tới đây rồi. Đúng lúc lắm. Sao thế? Người nhé, để tôi. Nhện đỏ, tôi có cách này. Về thôi, chúng ta phải báo cáo việc này với cấp trên. Go, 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 go! You must die! Tài đâu rồi? Spider-Man laser!
tôi thoát khỏi nơi đây với. Ok. Hồi nãy tôi đi qua cánh cửa này, xong qua cánh cửa kia, xong vòng đi vòng lại ở đây, không thoát ra được. Tôi sẽ giúp cô. Sao anh không giống người nhảy vậy? Tao. Alo, nhện đỏ chính là Kien. Cậu bị hâm à? Tớ với nhện kem ở đây từ sáng với nhện đỏ. Nhện đỏ có đi đâu đâu? Sao biến thành người nhện rồi? Mama liền xuống tới nhá. Ok. Cảnh sát bị biến thành nhện rồi. Cái gì? Sao lại có thể thế được? Thôi, chúng ta đi đến đấy xem sao. Đi thôi. Ta vào bên trong rồi. Nhện đỏ, trên vai cậu có nhện. Hey, you! Tôi ở đây. Chuyện này là sao? Kien người nhện là sao? Tôi nhìn thấy nhện đỏ, biết cảnh sát thấy có nhện khổng lồ. Không thể có chuyện đó được. Cả ngày nay tôi ở cùng nhện xanh và nhện cam. Không còn thời gian để tranh cãi nữa. Chúng ta phải đi tìm cảnh sát thôi. Ta phải chia thành 4 hướng. Chia tay đi. Oh, man. Cảnh sát, cô ở đâu? Rộng ạ. Chúng ta tìm công xuể. Nhện khổng lồ. Này ông ơi. Bạn mẹ laser. Làm dần vào đây thôi. Đi. Trò chơi mới chỉ bắt đầu thôi. Nhớ cho kỹ ấy, đừng để lộ bí mật này ra. Giết sợ. Alo, nhìn
Đừng tưởng có kẻ đe dọa chúng ta. Xử lý nó đi. Bắn gió. Cảnh sát! Cảnh sát! Hút! Hút! Gì đấy? Cảnh sát có chuyện rồi! Chúng ta phải đi tìm cô ấy nữa! Let's go! Spider-Man, chúng ta phải nhanh chóng tìm ra cảnh sát. Yeah! Police! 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 Spider-Man, come here. Đây chính là đồ của cảnh sát rồi. Đi đi. Police! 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 Nhìn đó, tôi ở đây, thấy không? Nhìn đó. Tiếng rồi. Police kìa! Police! Cảnh sát, sao cô thành ra thế này? Tôi bị lốc cờ, thấy người gì không? Tôi muốn trở thành người bình thường, các người giúp tôi với. Có hai ở đây đợi chúng tôi nhé. Mọi người đi cẩn thận nhé. Nguyên nhé, đuôi đằng sau. Phải đi rồi. Killer, mày đã làm gì cảnh sát? Hãy tiền cô trở lại người bình thường. Sao rồi? Không sao, tấn công nó đi. Cơ hội đến rồi. Hút, quay thằng killer.
Are you okay? I'm fine. Thank you, Spider-Man. Go. Ugh, hit in the gut. Ah!